Hầu hết mọi người nghĩ rằng họ là những cá nhân tự do, nhưng trên thực tế, họ chẳng là gì khác ngoài những nô lệ. Trở thành nô lệ không nhất thiết có nghĩa là bạn bị xiềng xích, và cơ thể bạn thuộc quyền sở hữu của ai đó. Còn có nhiều hình thức nô lệ khác tinh vi hơn mà bạn sẽ đọc bây giờ. Vì vậy, đây là 7 dấu hiệu cho thấy bạn là nô lệ, cùng với những lời khuyên hữu ích về cách thoát khỏi những ràng buộc đang khiến bạn thất vọng. 1. Bạn xem nhiều truyền hình. Truyền hình là quái vật. Dấu hiệu rõ ràng cho thấy bạn là nô lệ là bạn lãng phí phần lớn thời gian trong cuộc sống hàng ngày của mình, để bị thao túng bởi chương trình truyền hình chính thống được lập trình cẩn thận. TV không ngừng cố gắng kiểm soát cuộc sống của bạn, bằng cách bán cho bạn những lời nói dối thông qua quảng cáo chỉ muốn thuyết phục bạn rằng bạn không đủ như hiện tại, và rằng bạn nên chi tiền cho các sản phẩm để cuộc sống của bạn tốt hơn. Ngoài ra, TV đang khuyến khích việc tuyên truyền thông qua cái gọi là báo chí. Nó đang tẩy não bạn bằng cách sử dụng nỗi sợ hãi, gieo rắc đủ loại niềm tin vào tâm trí bạn, mà không cung cấp bất kỳ bằng chứng chắc chắn nào cho chúng. Truyền hình cũng đang thôi miên bạn, bằng những bộ phim và chương trình ngớ ngẩn biến bạn thành một người lười biếng, thụ động, không cử động, không suy nghĩ hoặc phản ứng với tất cả những điều tiêu cực đang xảy ra với cuộc sống của bạn và thế giới. Truyền hình đang dần biến bạn thành một thây ma, và bạn càng thoát khỏi nó sớm thì bạn càng có thể sống tự do, bớt sợ hãi và những ham muốn hời hợt, và có nhiều đam mê hơn. 2. Bạn hỗ trợ các chính trị. Các chính trị gia không muốn mang lại sự thay đổi tích cực thực sự cho thế giới chúng ta đang sống. Ngược lại, họ cố gắng ngăn chặn bất kỳ thay đổi nào xảy ra, để có thể tiếp tục ngồi trên ghế quyền lực, giả vờ rằng họ đang quan tâm đến vấn đề của bạn. Ủng hộ các chính trị gia là một dấu hiệu rõ ràng cho thấy bạn có tâm lý nô lệ, muốn người khác lãnh đạo mình và chịu trách nhiệm về cuộc sống của mình, cho dù lịch sử đã bao nhiêu lần chứng minh rằng các chính trị gia là những người giải quyết vấn đề không đủ năng lực. Tự do và trách nhiệm luôn đi đôi với nhau, vậy nên nếu muốn trở nên tự do, hãy nhận lấy trách nhiệm trong tay và ngừng đổ lỗi cho người khác. 3. Bạn nghĩ mua đồ sẽ làm bạn hạnh phúc. Bạn luôn cảm thấy mình không có đủ vật chất. Bạn chạy theo xu hướng thời trang, luôn muốn mua đồ mới, ưu tiên những sản phẩm đắt tiền của các thương hiệu nổi tiếng, mong muốn được giống những người nổi tiếng mà bạn yêu thích, tin rằng sở hữu chúng bạn sẽ trông sáng bóng và cảm thấy hạnh phúc. Quảng cáo lôi cuốn đã khiến chúng ta tin rằng bằng cách mua hàng, chúng ta sẽ cảm thấy thỏa mãn và hài lòng. Tuy nhiên, thực tế là vật chất chỉ có thể cung cấp cho chúng ta những thứ thay thế cho những gì chúng ta thực sự mong muốn, đó là sự bình yên nội tâm, tình yêu và sự kết nối với con người và thiên nhiên, những thứ mà của cải vật chất không bao giờ có thể thỏa mãn được, do đó chúng sẽ luôn rời bỏ chúng ta. Thất vọng và khát khao cảm xúc. 4. Bạn theo tôn giáo một cách mù quáng. Một dấu hiệu rõ ràng khác cho thấy bạn là nô lệ là bạn đã bị tôn giáo có tổ chức truyền bá, mù quáng tuân theo những niềm tin và giáo điều của nó, không hề nghi ngờ chúng, sợ nổi loạn chống lại chúng, vì sợ rằng bạn có thể phạm tội và bị sai đi xuống địa ngục. Hầu hết các tôn giáo đều có những bài học tâm linh quan trọng để dạy chúng ta, nhưng việc mù quáng tuân theo chúng, mà không có suy nghĩ phê phán sẽ không cải thiện được chất lượng cuộc sống của bạn. Trái lại, nó đè nén bạn, và khiến bạn thêm gánh nặng tâm lý mà chỉ có thể làm bạn đau khổ. 5. Bạn cảm thấy bắt buộc làm việc. Nô lệ tinh thần. Chúng ta là con người luôn có các tiện ích công nghệ để dễ dàng đáp ứng các nhu cầu và mong muốn cơ bản của mỗi người sống trên trái đất, mà không cần phải trải qua công việc cực nhọc. Tuy nhiên, trong nền kinh tế mà chúng ta tạo ra, tiền bạc khan hiếm nên hầu hết mọi người đều phải làm việc và cạnh tranh với những người khác để có được cái ăn, mái nhà để ở, ngay cả khi công việc đó chẳng mang lại lợi ích gì cho xã hội. Nếu hơn một nửa thời gian thức mỗi ngày của bạn thuộc sở hữu của một công ty, nơi bạn làm việc bằng cách làm những việc bạn ghét làm, tuân theo mệnh lệnh để kiếm được mức lương đủ để bạn có thể tồn tại, thì bạn phải suy ngẫm dù bạn thực sự tự do hay chỉ là nô lệ. 6. Bạn không quan tâm về mình ăn gì. Cơ thể là ngôi đền của tâm hồn, tuy nhiên, hầu hết mọi người đều coi cơ thể mình là nơi họ có thể vứt rác vào. Các tập đoàn thực phẩm đã biến chúng ta thành nô lệ thực phẩm, thuyết phục chúng ta ham muốn và mua sản phẩm của họ, bất kể chúng có hại cho sức khỏe và hủy hoại môi trường đến đâu, bằng cách khiến chúng ta tin rằng chúng tốt cho cơ thể và tâm trí của chúng ta, không vì lý do nào khác ngoài lợi ích kinh tế của họ. Lấy ví dụ, những tập đoàn thực phẩm hỗ trợ ngành công nghiệp thịt đang đối xử vô nhân đạo với động vật, tra tấn chúng, tiêm hormone và ma túy vào chúng,
sau đó giết chúng chỉ để bán xác của chúng cho chúng ta, khi các nghiên cứu đã chứng minh nhiều lần rằng, việc tiêu thụ thịt đang gây rối loạn cơ thể vật lý của chúng ta, chưa kể đến những tác động tiêu cực to lớn đến môi trường, mà ngành chăn nuôi gây ra trên hành tinh của chúng ta. Một người có thể có tâm trí yếu đuối hơn nhiều, nếu trước tiên họ có một cơ thể yếu đuối, và tâm trí càng yếu thì càng dễ bị thao túng. Vì vậy, hãy hướng tới tự do bằng cách chọn ăn uống lành mạnh, chăm sóc cơ thể của bạn và coi nó như thể đó là ngôi đền thiêng liêng. 7. Bạn lạm dụng thuốc một cách không suy nghĩ. Bạn có thấy buồn không? Uống một viên thuốc và bạn sẽ cảm thấy ổn. Bạn có bị căng thẳng không? Đừng lo lắng, hãy dùng thuốc này và bạn sẽ không còn lo lắng nữa. Bạn không thể dễ dàng ngủ vào ban đêm. Chỉ cần uống thuốc này và bạn sẽ ngủ như một đứa trẻ. Thuốc có thể tốt nếu được sử dụng cẩn thận để điều trị bệnh tật, nhưng khi nói đến việc loại bỏ nguyên nhân gốc rễ của bệnh tật, thì thường không thể tự mình đạt được điều đó, đặc biệt là khi các vấn đề về tâm lý xảy ra. Hãy luôn nhớ rằng các công ty y tế là những cỗ máy kiếm tiền không thực sự quan tâm đến sức khỏe của bạn. Họ cũng như nhiều bác sĩ đã bị họ tẩy não, muốn bạn luôn khỏe mạnh, chỉ để bạn có thể tiếp tục làm đầy túi của họ. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thấy video này bổ ích, mời bạn click vào nút thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Xin chân thành cảm ơn.